Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay như tiêu đề của video, mình sẽ giới thiệu cho mọi người một cuốn sách rất nổi tiếng của nhà văn Nguyễn Ngọc Thạch có tên là Tuổi Trẻ Hoang Dại. Và mình sẽ nêu những quan điểm, ý kiến cá nhân, suy nghĩ của mình về cuốn sách, những suy ngẫm của mình đúc kết sau khi đã đọc xong cuốn sách. Đây coi như sẽ là một bài review cho những ai chưa đọc cuốn sách này, đúng không? Và những ai đã đọc cuốn sách rồi thì hãy cùng vào bàn luận với mình để cùng chia sẻ với nhau những suy nghĩ cá nhân nhé. Bắt đầu thôi nhé. Trên tay mình đây chính là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay, cuốn sách Tuổi Trẻ Hoang Dại. Và trước tiên thì chúng ta cần phải biết cuốn sách này dành cho những ai, đúng không? Ngoại trừ thiếu niên nhi đồng ra thì bất cứ ai cũng có thể đọc và cũng có thể cần nó. Có thể bạn là một chàng thanh niên 20 tuổi đang tìm việc nhưng lại không biết viết email như thế nào cho dễ nhìn, hoặc không biết đi phỏng vấn cần chú ý những gì, không biết viết CV như nào, thậm chí còn không biết CV là cái gì ấy, như mình chẳng hạn. Trước đây mình cũng đã từng là một người như thế. Mình không biết viết CV, không biết CV là cái gì luôn ấy, và tìm hiểu thôi. Hoặc bạn là một người đã hơn 30 tuổi, tức là đã bước sang phía bên kia triền dốc của cuộc đời rồi. Thế nhưng bạn này gặp khủng hoảng nửa đời người, hoặc còn không biết khủng hoảng nửa đời người là gì cơ. Bạn cảm thấy tuổi trẻ nồng nhiệt, nhiệt huyết đã qua đi thì mất hết động lực, mục tiêu, năng lượng để phấn đấu. Bạn không biết mình phải làm gì tiếp theo và đánh mất luôn cả hạnh phúc của mình. Thì bạn đều có thể đọc cuốn sách này. Chưa hết nhá. Nếu bạn là một người quan tâm đến những câu hỏi, những vấn đề nổi cộm trong xã hội mà được rất nhiều người bàn luận, ví dụ con nhà người ta, đại học có phải con đường duy nhất, cho bạn vay tiền mà bạn lại không trả, có tiền nhiều để làm gì? Mình cũng không biết, bởi vì mình chưa bao giờ có nhiều tiền cả. Vân vân và mây mây thì tất cả sẽ đều được bàn đến trong cuốn Tuổi Trẻ Hoang Dại. Tác giả sẽ nêu lên ý kiến của bản thân, có thể hợp với người này nhưng có thể không phù hợp với người kia. Có tin được không? Một cuốn sách mỏng như thế này, mình chỉ đọc trong vòng mấy tiếng đồng hồ mà lại chứa nhiều thứ như thế á. Vậy thì cùng tìm hiểu xem nó có thật sự chứa nhiều thứ như thế không nhé. Rồi, vậy nội dung của cuốn sách có gì? Cuốn sách là gồm hàng loạt những câu chuyện nhỏ của chính tác giả, trong cuộc sống của tác giả, nhưng lại rất vô cùng gần gũi, không hề xa lạ, mà mỗi độc giả chúng ta sẽ đều có thể tìm được một góc nào đấy bản thân mình trong những câu chuyện đó. Ví dụ, mình có thể tìm thấy bản thân mình trong chính những câu chuyện như sau. Câu chuyện thứ nhất. Xin chào. Ui, ghê quá nhở. Mới đi du lịch về à? Có quà không bạn? Quà á? Lần này mình đi chơi không mang đồ đạc gì nhiều, không mang tiền nhiều, không mua gì về cả. Cái gì? Đi du lịch về mà không có quà cho bạn bè à? Thôi. Ông sống quá vô văn hóa, vô ý thức, không có một sự tự trọng gì cả. Ông đừng làm bạn tôi, ok? Ông Nguyễn đi. Nhưng mà đây là phòng tao mà. Câu chuyện số 2. Bạn ạ, tình hình dạo này nhà tớ đói kém lắm. Kinh tế không có gì, tiền hết sạch rồi. Không có tiền đi chợ mua rau rồi, mà không có cả tiền đóng học rồi. Thế à? Thế thì tao cho mày vay 10 triệu nhá. Bạn bè với nhau không phải ngại. Mày cầm tiền mà đóng học mà mua đồ ăn. Quá. Đúng thôi, mình cảm ơn nhá. Mình xin. 24 giờ sau. Ui, sao hôm nay thằng này có cả tiền mua ô tô, mua nhà. Thế 10 triệu của mình không giả? Hỏi xem nào. Alo, tao nghe. Có việc gì đấy? Alo bạn à? Thế 10 triệu của tớ tính sao rồi? Thấy có tiền mua nhà, mua xe, đăng ảnh Facebook cơ mà. Cái gì? 10 triệu mà mày đã phải đòi á? Mày nghĩ 10 triệu của mày to à hả? Bạn bè nhau bao năm mới có mấy đồng như thế mà mày đã phải tính toán với tao thế á? Giờ tao biết bộ mặt thật của mày rồi đấy. Thôi nhá, từ nay không có bạn bè này nữa nhá. Nghỉ. Đừng có gặp tao, đừng gọi điện thoại cho tao. Ok, bye. Nhưng mà mày phải trả tao 10 triệu đã. Đó chỉ là hai ví dụ điển hình trong hàng loạt những câu chuyện mà tác giả đã nhắc tới, bàn luận tới, phân tích.
và đưa ra những suy nghĩ của bản thân mà theo cá nhân mình thấy thì đó là những chiêm nghiệm vô cùng đúng đắn, hợp lý, những suy nghĩ mà rất phù hợp cho chúng ta để có một cuộc sống tốt hơn. Bên cạnh những triết lý nhân sinh, những suy nghĩ đúc kết của tác giả thì cuốn sách còn trình bày về những kỹ năng mềm quan trọng mà chẳng có trường lớp nào dạy cho các bạn cả. Ví dụ như kỹ năng viết CV, CV là cái gì? Kỹ năng phỏng vấn đi xin việc, kỹ năng viết email, kinh nghiệm dành cho những bạn mới đi làm, những ngày đầu đi làm cần chú ý những gì, vân vân và vân vân nhé. Chắc mình không cần phải nói nhiều, các bạn đều hình dung được những phần này nói về cái gì rồi đúng không? Và phần cuối cùng, tác giả nói về khủng hoảng nửa đời người. Nhưng các bạn hãy cứ xem đi nhé. Phần này không phải chỉ dành cho những người đã nửa đời người hơn 30 tuổi đâu, mà còn rất nhiều bài học giá trị cho những người trẻ đấy. Phần cuối cùng này, tác giả trình bày về khủng hoảng nửa đời người là gì, những vấn đề xảy ra khi tác giả gặp phải khủng hoảng nửa đời người và tiết lộ rằng tác giả đã bị rơi vào trầm cảm. Vậy tác giả đã đối mặt với trầm cảm như thế nào và làm thế nào để thoát ra khỏi nó? Đọc sách nhá, mình không được spoil. Nhưng mình có thể bật mí cho các bạn một phần ở đây, đấy chính là tác giả có viết một chương mà có tên là 30 ngày thực hành sống đơn giản. Đây là một phần rất hay và hữu ích cho những ai đang muốn sắp xếp lại cuộc sống của mình, muốn có một cuộc sống tốt hơn, muốn thay đổi chính cuộc đời mình. Trong chương này, tác giả trình bày về một quá trình mà tác giả đã thay đổi bản thân, thay đổi cuộc sống và sắp xếp lại cuộc đời của mình bằng 30 ngày thực hành sống đơn giản. Bắt đầu từ những việc làm cực kỳ nhỏ bé nhưng lợi ích lại cực kỳ to lớn. Mình cũng đã thử nghiệm và thực hành theo những gì mà tác giả nói. Thực sự hiệu quả của nó mang lại là cực kỳ to lớn, trong khi những thứ phải làm thì lại cực kỳ nhỏ. Tin mình đi, nếu các bạn đọc và làm theo một cách nghiêm túc thì thật sự các bạn sẽ thay đổi lại cuộc sống của mình đấy, bất kể bạn trẻ hay già. Sau đây mình xin phép đọc. Năm 20 tuổi, sau một khoảng thời gian rất lâu để dành tiền thì tôi cũng có thể đưa ba mẹ đi du lịch nước ngoài lần đầu tiên trong đời. Không cần phải nói cũng biết hai người vui đến chừng nào. Nhưng đi về rồi mới nhận ra dù ba mẹ vui nhưng bản thân lại không. Khi đó vì tiết kiệm tiền nên mua chuyến bay đi lúc sáng sớm, bay về lại rất trễ. Nhìn cảnh ông bà lọ mọ dậy từ sớm, chuẩn bị ra sân bay, lại phải vạ vật ở sân bay chờ đến giờ bay về, thấy lòng thật sự muộn phiền. Nhìn ông bà đi mua sắm, thứ gì cũng phải quy sang tiền nước nhà, tặc lưỡi tiếc tiền không dám mua chai nước uống vì thấy sao tính ra mắc quá. Chờ mãi tới khi về khách sạn mới dám uống chai nước miễn phí. Tôi uống nước tự dưng thấy mặn. Dắt ba mẹ đi ăn, hai người không dám nhìn món ăn, chỉ dựa vào giá tiền, lựa những món rẻ tiền nhất để ăn, hòng tiết kiệm được vài đồng cho đứa con. Tự dưng thấy ruột gan bộn bề không yên. Lúc đi về, vì tiết kiệm không dám mua thêm hành lý, hai người phải bỏ lại vài món đồ linh tinh đã mua. Dù không nói gì, nhưng nhìn thấy ánh mắt của ba mẹ, bỗng dưng cảm thấy mình thật sự còn vô dụng. Vào phòng chờ sân bay, hai người mở gói mì, kiếm nước sôi đổ vào ăn. Tuyệt nhiên không ăn món gì từ hàng quán, vì nghe nói trong đây thức ăn mắc hơn nhiều lần bên ngoài. Hình ảnh ba mẹ ngồi lụp xụp, húp mì, ám ảnh mãi không dứt. Thời gian sau đó tôi lao vào kiếm tiền, có khi quên cả bản thân, nhưng ăn xài cho mình lại không bao nhiêu. Bạn bè hỏi cực vậy để làm gì? Tôi trả lời đơn giản là để mời ba mẹ đi một chuyến bay đúng giờ nghỉ ngơi, không cần đi sớm về trễ, để rẻ hơn 300.000 tiền vé. Nếu có thể thì cho hai người hồi hẳn hạng thương gia, mình ngồi đằng sau cũng được. Là để đưa cho ba mẹ cái thẻ, bảo hai người cứ mua sắm đi, đừng quan tâm gì hết. Là để vào hàng ăn, giành lấy thực đơn, gọi những món ngon nhất cho ba mẹ thưởng thức. Là để ba mẹ quên đi nỗi lo cơm áo gạo tiền, chỉ còn biết tận hưởng niềm vui bên con cháu. Là để nắm tay hai người, nói rằng có con ở đây, bố mẹ đừng lo điều gì cả. Vạn tỷ đồng trong thiên hạ, chỉ mong đổi lấy nụ cười đứng song thân là vậy. Có người đã ngoài 40 tuổi, phong trần bão dông gì cũng kinh qua, nhưng chỉ tiếc rằng những ngày còn trẻ đã bộn bề công việc đến mức lâu không về nhà, ngồi bình yên bên mâm cơm cùng mẹ. Mẹ thì không nề hà gì chuyện ngồi ngóng con. Xưa mẹ đi chợ, con ngồi ngoài cửa trông tiếng dép mẹ về. Giờ mẹ cũng tựa cửa, đợi tiếng xe con. Chỉ khác một việc, mẹ xưa đi chợ tầm dăm 30 phút,
con nay đi làm biển biệt vài ba tháng dòng. Người đã ăn nhiều món ngon vật lạ trong đời, muốn báo hiếu mẹ nên thứ gì ngon cũng mua về tặng, mong mẹ ăn để vui khỏe dài lâu. Nhưng lần nào về thấy đồ ăn vẫn còn nguyên, mẹ lắc đầu nói ăn không quen. Con vô ngồi, mẹ nấu cơm rồi mình ăn tối. Chiều đó cũng giống bao chiều cũ, mẹ nấu cơm xong ân cần nói ăn đi con. Người ngồi ăn mới được 1-2 muỗng, nước mắt đã lưng tròng. Mẹ vỗ vai, nín nín, không ngon để mẹ nấu món khác, đừng vừa khóc vừa ăn, hư quá. Có mẹ ở đây con đừng sợ. Người lắc đầu nói không có mẹ ơi, cơm ngon lắm, con ăn mà vui trong lòng dạ. Hay từ giờ mẹ cứ vậy, nấu rồi chiều nào con cũng về ăn. Mẹ la tổ cha bây thứ quỷ, thì mẹ vẫn nơi này, muốn ăn gì cứ nhắn, về với mẹ là có cơm ăn, khóc gì. 3 tháng sau mẹ không còn, căn bảo bệnh đón mẹ đi buổi tối, bếp núc thiếu lửa, lạnh hơi người. Bữa cơm ngày đó người ăn, món nào cũng ngọt, vì căn bệnh mất trí tuổi già. Mẹ nhầm lẫn muối thành đường, đã thêm nếm, rồi lại chẳng nhớ, cứ vậy bỏ tới 5-3 lần. Bữa cơm đó suốt cuộc đời còn lại là bữa cơm ngon nhất của đời con. Mai này qua 4 bể 5 châu, muốn ăn cơm mẹ nấu, ngoảnh đầu lại còn đâu mà thèm. Nên khi có thể, về đi mẹ chờ. Vừa rồi mình đã giới thiệu cho mọi người cuốn sách Tuổi Trẻ Hoang Dại của nhà văn Nguyễn Ngọc Thạch. Và theo quan điểm cá nhân của mình, đây là một cuốn sách không phải chỉ để đọc một lần. Nếu các bạn chưa đọc cuốn sách này thì hãy thử đi nhá. Mình nghĩ cuốn sách này sẽ rất có ích cho mọi người đấy. Còn nếu các bạn đã đọc rồi thì hãy chia sẻ suy nghĩ, ý kiến của bản thân dưới phần comment nhé. Mình rất muốn biết được góc nhìn của các bạn, suy nghĩ riêng của các bạn sau khi đã đọc cuốn sách này. Nếu thấy video này hay, các bạn hãy nhớ nhấn like, share để cho bạn bè của các bạn cùng xem video và cùng bàn luận cùng chúng mình nhé. Và nhớ đăng ký kênh ủng hộ mình nhé, vì tất cả hoàn toàn miễn phí. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video này. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.